Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Lần trước Hana có chia sẻ món bánh tổ nước cốt dừa vừa ngon vừa đẹp mà không cần phải hấp lâu của người Hoa. Hôm nay Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn 3 cách chiên bánh tổ rất là ngon. Lớp vỏ bên ngoài giòn tan, bên trong thì mềm dẻo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Đây là bánh tổ Hana đã từng chia sẻ. Hana có để đường link phía dưới. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, có thể tham khảo. Trước tiên, mình sẽ đem bánh tổ đi cắt lát. Phần này Hana chia làm hai loại. Một loại mình sẽ cắt lát mỏng khoảng 0,5 cm. Và một loại mình sẽ cắt khối hình chữ nhật, có bề dày khoảng 1,5 cm. Chiều dài thì tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Để tăng thêm hương vị thơm ngon cho món bánh tổ chiên, Hana sử dụng thêm khoai môn và khoai lang. Khoai lang và khoai môn cô bác, anh chị và các bạn cắt theo khối hình chữ nhật, có kích thước giống như miếng bánh tổ. Phần khoai còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn sẽ cắt lát mỏng, dày khoảng 0,5 cm. Bánh tổ hồi nãy mình cắt lát mỏng, bây giờ mình sẽ đo cho vừa với kích thước của miếng khoai lang. Định lượng của khoai và bánh tổ Hana không có để, vì tùy ý cô bác, anh chị và các bạn thích nhiều hay ít. Sau khi chuẩn bị phần khoai và bánh xong, mình sẽ cho phần khoai cắt khối hình chữ nhật lên hấp cho tới khi khoai mềm thì tắt bếp và để nguội. Bây giờ thì mình sẽ đi pha bột để chiên bánh tổ. Để pha bột được giòn và ngon, Hana sử dụng 50g bột nếp, 26g bột gạo. Mình sẽ rây đều cho hỗn hợp bột được mịn. Thêm vào 100g nước, sau đó sẽ khuấy đều hỗn hợp bột và nước cho thật là hòa quyện. Để giúp bánh tổ được giòn xốp mà không bị cứng, một nguyên liệu không thể thiếu đó là bột nổi. Phần bột nổi Hana sử dụng 1/4 muỗng cà phê và 1,5 muỗng canh dầu ăn. Khuấy đều cho hỗn hợp bột thêm một lần nữa thật là hòa quyện. Trước khi chuẩn bị bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một chảo dầu. Khi dầu sôi thì mình sẽ bắt đầu đi chiên bánh. Khuấy đều hỗn hợp bột lên. Ở cách chiên thứ nhất thì mình sẽ sử dụng 2 miếng khoai lang và 1 miếng bánh tổ cắt lát. Mình sẽ nhúng khoai và bánh vào bột, sau đó cho vào chảo, chiên cho tới khi dàn đều hai mặt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn bột nhiều thì mình sẽ dùng muỗng múc một ít bột rưới đều lên mặt khoai.
Ở cách chiên thứ hai thì mình sẽ sử dụng bánh tổ áo điêu bột, sau đó lăn với me trắng. Mình cũng chiên dang hai mặt và vớt ra để ráo dâu. Với cách thứ ba thì mình sẽ sử dụng thêm vỏ cuốn chả giò. Mình sẽ cắt đôi phần vỏ bánh ra. Và mình sẽ đặt vỏ cuốn chả giò theo hình chữ nhật. Đặt phần bánh tổ chánh giữa. Hai bên mình sẽ đặt một miếng khoai lang và một miếng khoai tây. Cách gói này Hana chia sẻ trong cách cuốn chả giò cách đây gần 1 năm. Để dán phần bánh và khoai, cô bác anh chị và các bạn mình sẽ múc một ít bột trải đều lên mặt bánh và xếp bánh lại theo khối hình chữ nhật. Để chiên bánh được dang đều, cô bác anh chị và các bạn nhớ trở mặt bánh thường xuyên. Khi bánh chín vàng cả hai mặt thì mình cũng vớt ra và để ráo dâu. Chỉ cần pha một loại bột, nhưng với 3 cách chiên khác nhau, cô bác anh chị và các bạn sẽ có 3 món bánh tổ chiên rất là ngon. Lớp vỏ bên ngoài thì vừa giòn vừa xốp. Phần khoai thì ăn bùi bùi béo béo. Phần bánh tổ thì dẻo dẻo dai dai, sẽ mang tới cho cô bác anh chị và các bạn thêm một hương vị độc đáo cho món bánh tổ vào mùa Tết năm nay. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.